Có một chuyện khá lạ đang diễn ra ở châu Á anh em ạ. Lạ đến mức nếu chỉ nhìn lướt qua tin tức mỗi ngày, nhiều người sẽ không nhận ra. Người ta cứ nghĩ tâm điểm châu Á bây giờ là China ngày càng mạnh, tàu chiến nhiều hơn, tập trận dày hơn, áp lực quanh Taiwan nóng hơn. Nghe qua thì đúng, nhưng cái đáng để ý có thể lại không nằm ở chỗ đó. Điều kỳ lạ nhất có thể không phải là việc Bắc Kinh lớn mạnh, mà là Japan đang âm thầm đổi vai. Và nếu nhìn kỹ, cái sự đổi vai này giống kiểu một ông hàng xóm hiền lành sống 80 năm, quanh năm đóng cửa, chỉ thích làm ăn, không thích va chạm. Bỗng một ngày, ông ấy bước ra ngoài, sắn tay áo, đi giày chiến thuật, rồi nói một câu nghe rất nhẹ: chắc tôi không thể đứng ngoài nữa. Nghe chill không? Nhưng với giới địa chính trị, câu đó có thể là tiếng động rất lớn. Bởi vì sau World War II, Nhật gần như tự khóa mình trong tư duy phòng thủ. Hiến pháp hòa bình, hạn chế quân sự, không can thiệp sâu ngoài lãnh thổ. Tokyo trong nhiều thập kỷ giống như người chơi giàu tiền nhưng không thích lên võ đài. Họ đầu tư kinh tế, xuất khẩu công nghệ, bán xe, bán chip, bán robot, và ngầm tin một điều: miễn kinh tế mạnh, hòa bình sẽ tự đến. Nghe hợp lý, nhưng vấn đề là thế giới bây giờ không còn vận hành hiền lành như vậy nữa. Và có vẻ bà Sani Takaichi, nhân vật đang đại diện cho một luồng tư duy cứng rắn hơn trong chính trường Nhật, hiểu rất rõ điều đó. Có những dấu hiệu cho thấy Tokyo đang chuẩn bị cho một kỷ nguyên mới. Không còn đơn thuần là tự vệ, mà là chủ động định hình bàn cờ. Nghe hơi căng chưa? Khoan, còn nhiều cái dị hơn. Dấu hiệu đầu tiên, Nhật Bản bắt đầu xuất hiện sát khu vực cực kỳ nhạy cảm. Không phải viện trợ nhân đạo, không phải cứu hộ thiên tai, mà là huấn luyện tác chiến đổ bộ, ngay gần Batanes của Philippines. Mà anh em biết Batanes nằm ở đâu không? Nó nằm cực gần Đài Loan. Gần đến mức giới quân sự nhìn bản đồ là hiểu ngay, đây không còn là chuyện tập thể dục buổi sáng nữa rồi. Và chính chi tiết đó làm nhiều chuyên gia bắt đầu đặt câu hỏi: Nhật đang làm gì ở đó? Tại sao là bây giờ? Tại sao lại gần Đài Loan? Đây mới chỉ là dấu hiệu số 1. Dấu hiệu số 2 còn gắt hơn. Tokyo bây giờ không chỉ nói chúng tôi bảo vệ Nhật Bản. Không, họ nói nhiều hơn về một cụm từ: an ninh khu vực. Nghe có vẻ vô hại, nhưng trong ngoại giao, thay một cụm từ đôi khi giống đổi luôn mindset. Bảo vệ bản thân khác hoàn toàn với định hình an ninh cả khu vực. Một bên là co cụm, một bên là bước ra làm đầu mối. Và đây mới là cú vả nhẹ đầu tiên. Nhật Bản đang mở rộng hiện diện chiến lược xuống tận Đông Nam Á, xuống tận Philippines, xuống các tuyến biển then chốt, xuống các điểm nghẽn hàng hải. Tại sao? Bởi vì có thể Tokyo đã nhận ra một sự thật hơi phũ. Nếu chờ khủng hoảng tới sát nhà mới phản ứng thì muộn. Giống kiểu cháy đến cửa rồi mới xách bình cứu hỏa. Khó lắm. Nên nước cờ mới là gì? Đẩy vùng đệm ra xa, rất xa. Và ở đây xuất hiện một chi tiết khiến giới quan sát đặc biệt chú ý. Vai trò của Nhật đang đổi từ người tham gia thành người kết nối. Anh em nghe kỹ nhé. Người tham gia nghĩa là có mặt khi được gọi. Người kết nối nghĩa là nối các phe lại với nhau. Và đây mới là phần thú vị. Có thể châu Á đang xuất hiện một trung tâm quyền lực mới. Không ồn ào, không phô trương, nhưng cực kỳ nguy hiểm về mặt chiến lược. Bởi vì người kết nối không nhất thiết là người mạnh nhất, nhưng thường là người làm thay đổi luật chơi. Và khi luật chơi đổi, mọi phe đều phải tính lại, kể cả Bắc Kinh. Vậy câu hỏi lớn bắt đầu lộ ra: liệu Nhật đang chỉ hỗ trợ đồng minh, hay họ đang âm thầm xây dựng một mạng lưới quyền lực kiểu mới ở châu Á? Và nếu đúng như vậy, điều mà China lo ngại có thể không phải tàu chiến Nhật, mà là thứ còn đáng sợ hơn: sự kết nối. Bề mặt câu chuyện nhìn khá đơn giản. Một cuộc tập trận, vài binh sĩ, vài tàu chiến, vài tuyên bố ngoại giao. Tin tức chạy một vòng rồi trôi. Nhưng anh em biết không, bàn cờ địa chính trị nguy hiểm nhất luôn là bàn cờ nhìn có vẻ bình thường. Bởi vì thứ đáng sợ không phải lúc nào cũng là tiếng nổ. Đôi khi, nó là sự dịch chuyển âm thầm. Và tại khu vực Batanes, có thể chúng ta đang chứng kiến đúng thứ đó. Nhật Bản tham gia huấn luyện đổ bộ gần Taiwan. Nghe một câu thôi, rất ngắn. Nhưng với dân phân tích quân sự, câu đó nặng như chỉ. Vì sao? Vì đổ bộ không phải bài tập vui vẻ. Đổ bộ là kỹ năng dành cho những kịch bản cực kỳ cụ thể: chiếm giữ, tiếp viện, phản ứng nhanh, bảo vệ đảo, hỗ trợ tuyến đầu. Nói đơn giản kiểu trà đá cho dễ hiểu, không ai luyện phá cửa nếu không nghĩ đến khả năng có ngày phải phá cửa thật. Đó là điều khiến nhiều người bắt đầu nghi ngờ Tokyo có thể đang chuẩn bị cho những kịch bản mà trước đây họ né nói đến. Và chưa hết, một mảnh ghép nữa vừa cài vào bàn cờ: thỏa thuận tiếp cận quân sự giữa Japan và Philippines. Nghe tên hơi khô, nhưng dịch sang ngôn ngữ vỉa hè thì nó là thế này: hai bên giờ không chỉ bắt tay xã giao nữa, mà bắt đầu cho nhau mượn sân. Mượn sân để làm gì?
di chuyển lực lượng, tiếp tế, huấn luyện, phối hợp. Nếu cần thì phản ứng nhanh hơn. Đấy mới là chỗ đáng suy nghĩ. Vì trong địa chính trị, ai cho ai vào sân sau chưa bao giờ là chuyện nhỏ. Nó là tín hiệu của niềm tin và cũng là tín hiệu của nỗi sợ. Một quốc gia chỉ mở cửa quân sự sâu hơn khi họ cảm thấy áp lực đang tăng. Vậy áp lực đến từ đâu? Câu trả lời ai cũng đoán được. Nhưng cái hay là không ai muốn nói thẳng. Bởi nói thẳng đôi khi là đạp đổ bàn ngoại giao. Thế nên người ta dùng những cụm từ rất đẹp. Ổn định khu vực, tự do hàng hải, răn đe chiến lược. Nghe sang chảnh. Nhưng bóc lớp sơn ra thì câu chuyện khá đơn giản. Các nước đang tự hỏi nếu mai có biến thật, mình đứng với ai? Và đây mới là pha lật kèo thú vị. Nhiều người vẫn nghĩ mọi thứ ở châu Á xoay quanh United States. Mỹ dẫn, đồng minh theo. Hết phim. Nhưng có thể mọi chuyện không còn đơn giản thế. Một giả thuyết đáng chú ý đang nổi lên. Liệu đây còn là mạng lưới do Mỹ cầm trịch tuyệt đối? Hay nó đang biến thành thứ khác? Một mạng lưới đa trung tâm. Nghe hơi học thuật đúng không? Để tôi nói kiểu đời thường. Ngày xưa là một ông đại ca đứng giữa. Ai cần gì cũng qua đại ca. Bây giờ, nhiều đàn em bắt đầu tự bắt tay nhau, tự lập nhóm, tự chia sẻ thông tin, tự hỗ trợ hậu cần. Đại ca vẫn mạnh, nhưng không còn là nút kết nối duy nhất. Và nếu điều này đúng, thì đây là cú chuyển cực lớn. Bởi vì một mạng lưới đa trung tâm khó đối phó hơn nhiều. Đập một mắt xích, các mắt xích khác vẫn chạy. Khóa một tuyến vẫn còn tuyến phụ. Đó là lý do giới chiến lược đặc biệt quan tâm tam giác United States, Japan, Philippines. Nhìn ngoài chỉ là hợp tác, nhìn sâu hơn có thể là một kiến trúc an ninh mới. Và nếu Nhật đóng vai trò kiến trúc sư kết nối, thì câu chuyện không còn là quân số, không còn chỉ là tên lửa, không còn chỉ là tàu chiến, mà là ai kết nối ai kéo được ai về phe, ai khiến chi phí tấn công của đối phương tăng cao. Nghe có vẻ trừu tượng. Ví dụ nhé, nếu một quốc gia muốn gây áp lực lên Đài Loan, nhưng phải tính luôn phản ứng của Mỹ, rồi tính thêm Nhật, rồi tính thêm Philippines, rồi tính thêm mạng lưới chia sẻ radar, tiếp vận, trinh sát, bài toán bỗng khó gấp mấy lần. Đó gọi là đòn khóa cổ chiến lược. Không cần đánh trước, chỉ cần khiến đối thủ phải nghĩ quá nhiều. Và đôi khi, nghĩ quá nhiều cũng đủ làm chậm một chiến dịch. Nhưng khoan, đây mới chỉ là bề mặt. Phần sâu hơn nằm ở tâm lý. Và tâm lý của Tokyo lúc này mới là thứ đáng sợ nhất. Bởi suốt nhiều thập kỷ, Nhật sống bằng một niềm tin. Kinh tế là lá chắn. Miễn thương mại chạy, miễn container vẫn cập cảng, miễn chip vẫn xuất xưởng, thì mọi thứ ổn. Nhưng giờ niềm tin đó đang lung lay. Rất mạnh. Tokyo có thể đã nhìn ra một thực tế khá lạnh lùng. Bạn không thể bảo vệ nền kinh tế nếu tuyến hàng hải bị bóp cổ. Bạn không thể giữ chuỗi cung ứng nếu eo biển chiến lược thành điểm nóng. Bạn không thể tiếp tục giàu nếu năng lượng không vào được cảng. Và đó là khoảnh khắc tư duy Nhật bắt đầu đổi. Từ chiến tranh là chuyện của người khác, sang nếu mình đứng ngoài, ngày mai có thể lãnh đủ. Đó mới là bước ngoặt thực sự. Và khi một quốc gia từng né xung đột suốt hàng chục năm bắt đầu đổi mindset, thì cả khu vực phải để mắt. Bởi vì thứ đang thay đổi không chỉ là chiến lược, mà là bản sắc quốc gia. Giờ tới đoạn căng hơn này. Nếu hỏi điều gì đang thật sự thúc đẩy Japan thay đổi, thì có thể không phải một lý do, mà là ba nỗi sợ. Ba nỗi sợ này đang siết Tokyo như ba gọng kìm. Và khi ba gọng kìm khép lại, một quốc gia buộc phải đổi cách chơi. Nỗi sợ thứ nhất, Taiwan. Phải nói thẳng luôn, Đài Loan không chỉ là một hòn đảo. Với nhiều nước, đó là điểm nóng. Nhưng với Nhật, nó giống yết hầu. Nghe hơi ghê nhưng đúng bản chất. Vì nếu khủng hoảng Đài Loan nổ ra, Nhật gần như không thể đứng ngoài. Tại sao? Nhìn bản đồ là hiểu. Các đảo phía tây Nam Nhật nằm cực gần. Một cuộc khủng hoảng lớn ở eo biển không chỉ là chuyện giữa Bắc Kinh và Đài Bắc. Nó có thể lập tức tràn thành vấn đề an ninh trực tiếp của Tokyo. Đó là thứ khiến giới hoạch định Nhật mất ngủ. Bởi nếu một ngày nào đó có biến, thời gian phản ứng có thể tính bằng giờ. Không phải ngày, không phải tuần, mà là giờ. Và trong chiến lược quân sự, ai phản ứng chậm thường ăn đòn đầu tiên. Nỗi sợ thứ hai, South China Sea. Nhiều người Việt mình nghe Biển Đông là nghĩ tranh chấp lãnh thổ. Đúng, nhưng với Nhật, câu chuyện còn rộng hơn. Đó là tuyến huyết mạch thương mại, dầu, khí, nguyên liệu, container, hàng hóa. Mọi thứ chạy qua đây như máu chảy trong động mạch. Nếu tuyến này bất ổn, tim kinh tế Nhật sẽ bị bóp. Đó là lý do Tokyo ngày càng nói nhiều về an ninh hàng hải. Không phải vì họ thích xen vào chuyện thiên hạ, mà có thể vì họ hiểu nếu tuyến biển này gãy, kinh tế Nhật đau đầu tiên. Nỗi sợ thứ ba, chuỗi cung ứng toàn cầu. Nghe khô. Không đâu. Đây mới là con quái vật vô hình. Anh em nhớ thời kỳ thiếu chip chứ?
Một mắt xích gãy, cả thế giới chao đảo, xe không sản xuất được, điện tử chậm, nhà máy đứng hình. Bây giờ tưởng tượng một cuộc khủng hoảng lớn ở Đông Á. Chip, pin bán dẫn, logistics có thể loạn toàn bộ. Tokyo nhìn ba nỗi sợ này và dần nhận ra một chuyện. Đài Loan Biển Đông, chuỗi cung ứng, nghe như ba bài toán khác nhau, nhưng thực ra có thể là cùng một bài toán. Một bài toán sống còn. Đó là khoảnh khắc Nhật bắt đầu nối các chấm lại. Và khi nối xong, họ đi tới một kết luận lạnh gáy. Mình không thể chỉ ngồi phòng thủ nữa. Đấy, cú bẻ lái bắt đầu từ đó. Nhưng nếu đây là góc nhìn từ Tokyo, thì từ Bắc Kinh bức tranh lại khác hẳn. China nhìn thấy gì? Nhiều người nghĩ Bắc Kinh chỉ thấy tàu, chỉ thấy tập trận, chỉ thấy radar. Có thể không đơn giản thế. Điều khiến Bắc Kinh quan ngại hơn có thể là sự thay đổi trong tâm thế Nhật. Vì Bắc Kinh hiểu rất rõ lịch sử. Một Nhật hậu World War II là một Nhật bị giới hạn. Giới hạn quân sự, giới hạn vai trò, giới hạn ảnh hưởng an ninh. Nhưng bây giờ có những dấu hiệu cho thấy chiếc khung đó đang lỏng dần. Không gãy hẳn, nhưng lỏng. Rất từ từ, rất bài bản. Và đây mới là điều nhạy cảm. Bởi vì khi Nhật dần thoát khỏi hình ảnh hậu chiến, toàn bộ tính toán chiến lược khu vực phải viết lại. Viết lại hết, từ đầu. Đó là lý do một số chuyên gia đặt câu hỏi liệu áp lực chiến lược từ Bắc Kinh vô tình đang tạo ra đúng điều mà Bắc Kinh không muốn. Nghe nghịch lý không? Để tôi nói kiểu giang hồ. Bạn định dằn mặt hàng xóm, bạn ép họ. Bạn gây áp lực. Bạn nghĩ họ sẽ co lại. Nhưng kết quả, họ tập gym mua giáp, kết bạn với cả khu phố. Rồi quay lại mạnh hơn. Đó gọi là phản ứng ngược. Và trong địa chính trị, phản ứng ngược cực kỳ nguy hiểm. Vì nó tạo vòng lặp. Bạn gây áp lực. Họ tăng phòng thủ. Bạn thấy họ tăng phòng thủ nên càng nghi ngờ. Rồi bạn tăng áp lực tiếp. Cứ thế leo thang. Không ai muốn chiến tranh. Nhưng mọi người đều chuẩn bị như thể chiến tranh có thể tới. Nghe quen không? Đó là vòng xoáy an ninh. Một trong những cái bẫy nguy hiểm nhất thế giới. Nhưng khoan, cái góc khuất lớn nhất vẫn chưa lộ. Rất nhiều người nghĩ Nhật đang đầu tư vào hỏa lực. Tên lửa xa hơn, phòng thủ mạnh hơn, ngân sách lớn hơn đúng. Nhưng đó có thể chưa phải nước cờ hiểm nhất. Nước cờ hiểm thật sự có thể nằm ở thứ vô hình hơn nhiều. Sự kết nối. Và khi nói tới kết nối, chúng ta sắp chạm vào phần sâu nhất của bàn cờ này. Giờ mới tới đoạn nhiều người bỏ sót nhất. Và cũng là đoạn đáng sợ nhất. Rất nhiều người khi nhìn Japan sẽ chăm chăm vào thứ dễ thấy. Bao nhiêu tên lửa, bao nhiêu tàu, bao nhiêu ngân sách quốc phòng, bao nhiêu radar. Nói thẳng ra, đó mới chỉ là phần nổi. Phần chìm mới là thứ đáng bàn. Một giả thuyết đáng chú ý là Tokyo hiểu rất rõ một quy luật chiến lược, hỏa lực mạnh chưa chắc thắng. Nhưng kết nối tốt có thể khiến đối thủ đau đầu gấp bội. Nghe hơi abstract. Ví von kiểu trà đá nhé. Một võ sĩ rất mạnh thì đáng gờm. Nhưng một nhóm 5 người phối hợp cực nhuyễn đôi khi còn nguy hiểm hơn một cao thủ đơn lẻ. Tokyo dường như đang chơi đúng bài đó. Họ không chỉ mua thêm vũ khí, họ đang mua chiều sâu chiến lược. Nghe sang chảnh. Dịch sang ngôn ngữ đời thường, thay vì đợi nguy cơ gõ cửa nhà mình, họ đẩy điểm va chạm ra xa. Rất xa. Đây là góc khuất số 1. Nhật đang mở rộng vùng đệm. Ngày xưa, bài toán của Tokyo khá đơn giản. Bảo vệ lãnh thổ Nhật. Hết. Nhưng bây giờ bài toán khác rồi. Họ có thể đang nghĩ theo kiểu, nếu khủng hoảng nổ từ xa nhưng vẫn cắt cổ kinh tế mình thì sao? Đấy. Câu hỏi đó làm toàn bộ tư duy chiến lược đổi màu. Bởi vì nếu mối đe dọa nằm ở tuyến biển xa, thì phòng thủ sát nhà là chưa đủ. Phải đi trước, phải nhìn xa, phải tạo lớp đệm. Và đây là nơi Philippines trở thành mảnh ghép cực quan trọng. Không phải ngẫu nhiên Tokyo tăng hiện diện ở đó. Không phải ngẫu nhiên các cuộc tập trận dày hơn. Không phải ngẫu nhiên hợp tác hậu cần sâu hơn. Có thể tất cả đang phục vụ một mục tiêu. Mua thời gian. Trong khủng hoảng, thứ quý nhất không phải đạn, mà là thời gian. Thêm 6 giờ, thêm 12 giờ, thêm 24 giờ. Đôi khi đủ đổi kết cục cả chiến dịch. Và đây là góc khuất số 2. Còn hiểm hơn, Japan có thể đang đầu tư vào thứ vô hình hơn cả tên lửa. Quan hệ quốc phòng, hậu cần, chia sẻ dữ liệu, tương thích tác chiến nghe khô khan. Không đâu, đây mới là xương sống chiến tranh hiện đại. Anh em tưởng tượng nhé, một radar của nước A phát hiện mục tiêu, thông tin lập tức truyền cho nước B. Nước B chuyển sang hệ thống chỉ huy của nước C. Nước C điều khí tài phản ứng. Mọi thứ trong vài giây. Đó mới là level chiến tranh hiện đại. Không phải chi bắn mạnh hơn, mà là ai thấy trước, ai hiểu trước, ai phối hợp mượt hơn. Và nếu Tokyo đang âm thầm xây hệ sinh thái kiểu này, thì đây không còn là chuyện Nhật mạnh hơn, mà là cả mạng lưới mạnh hơn. Nguy hiểm ở chỗ đó.
Bởi mạng lưới không cần một trung tâm tuyệt đối, chỉ cần mọi nốt nói chuyện được với nhau là đủ đau đầu rồi. Giờ tới góc khuất số 3. Đây mới là pha mà nhiều người có thể chưa nhận ra. Japan đang âm thầm giảm rủi ro phụ thuộc tuyệt đối vào United States. Khoan, điều này không có nghĩa Nhật muốn thay Mỹ. Không, cũng không có nghĩa liên minh Mỹ-Nhật lung lay. Nhưng có những dấu hiệu cho thấy Tokyo đang chuẩn bị cho mọi kịch bản, kể cả những kịch bản khó nói thành lời. Ví dụ như, nếu một ngày Washington bận ở nơi khác thì sao? Nếu nội bộ Mỹ thay đổi ưu tiên thì sao? Nếu Mỹ phản ứng chậm hơn kỳ vọng thì sao? Nếu cam kết vẫn còn, nhưng tốc độ không còn như trước. Toàn câu hỏi nhạy cảm. Không ai thích nói, nhưng quốc gia nghiêm túc luôn phải tính. Và có thể Tokyo đang tính. Rất kỹ, rất lạnh, rất thực dụng. Giống như một người chơi poker lâu năm, tin đồng minh, nhưng vẫn chuẩn bị đường lui. Không phải vì phản bội, mà vì sống sót. Đây là chỗ bàn cờ bắt đầu lộ bản chất thật. Công chúng thường thấy Mỹ đối đầu Trung Quốc. Hai cực, hai phe rõ ràng. Nhưng thực tế có thể phức tạp hơn nhiều. Một tam giác quyền lực mới đang hình thành. United States cung cấp sức mạnh quân sự, Japan xây mạng lưới liên kết. China bằng chính áp lực chiến lược của mình lại vô tình thúc đẩy cả quá trình tăng tốc. Nghe nghịch lý chưa? Rất nghịch lý. Nhưng địa chính trị thường vận hành kiểu đó. Bạn càng ép, người khác càng tái cấu trúc. Bạn càng gây sức ép, liên minh xung quanh càng siết chặt. Đó là vòng lặp rất lạ. Và đôi khi, chính áp lực từ một cường quốc lại tạo ra đối trọng chống lại họ. Câu hỏi bây giờ không còn là Trung Quốc mạnh đến đâu, mà có thể đã chuyển thành mạng lưới quanh Trung Quốc đang biến đổi nhanh đến mức nào. Và nếu anh em nghĩ đó đã là cao trào, thì chưa đâu. Phần cuối mới là thứ quyết định tương lai châu Á 20 năm tới. Đến đây thì anh em sẽ thấy một điều khá thú vị. Thứ đang làm châu Á rung chuyển có thể không phải việc China mạnh lên, mà là phản ứng dây chuyền xung quanh sự trỗi dậy đó. Nghe đơn giản, nhưng cực kỳ quan trọng. Vì lịch sử từng cho thấy một quy luật khá tàn nhẫn. Những biến động lớn của thế giới thường không bắt đầu khi một cường quốc trỗi dậy, mà bắt đầu khi các nước xung quanh thay đổi hành vi để thích nghi. Nghe câu này tưởng lý thuyết, nhưng nhìn bàn cờ châu Á hiện tại, nó đang hiện ra rõ mồn một. Và Japan có thể là ví dụ rõ nhất. Suốt nhiều thập kỷ, Nhật giống một gã khổng lồ ngủ đông. Giàu, công nghệ mạnh, kinh tế top đầu, nhưng về mặt an ninh luôn giữ mình. Không thích làm trung tâm đối đầu, không thích đóng vai cứng. Nhưng giờ, có vẻ con gấu ngủ đông đó đang mở mắt. Từ từ, không ồn ào, nhưng rất rõ. Và khi Nhật đổi vai, hệ quả đầu tiên là gì? Nhật sẽ hiện diện thường xuyên hơn trong an ninh Đông Nam Á. Nghe qua có vẻ bình thường, nhưng nghĩ sâu hơn đi. Ngày xưa, khi nhắc đến các điểm nóng ở Đông Nam Á, người ta nghĩ ngay tới United States, China, có thể thêm vài cường quốc khác. Nhưng tương lai, rất có thể Japan sẽ là cái tên xuất hiện thường xuyên hơn nhiều. Không chỉ viện trợ, không chỉ đầu tư, mà hiện diện ở tầng an ninh thực sự, tập trận, hậu cần, trinh sát, chia sẻ thông tin, xây năng lực phòng thủ. Nói kiểu giang hồ, Tokyo không còn chỉ gửi quà. Tokyo bắt đầu xuống sân. Đó là khác biệt cực lớn. Hệ quả thứ hai, South China Sea và Taiwan sẽ ngày càng bị nhìn như một không gian chiến lược liên thông. Đây là điểm nhiều người chưa ngấm hết. Ngày xưa người ta hay tách riêng. Biển Đông là Biển Đông, Đài Loan là Đài Loan. Hai chuyện khác nhau. Nhưng giờ, có thể không còn thế. Nếu có biến ở Đài Loan, hậu quả có thể lan xuống tuyến biển phía Nam. Nếu tuyến biển phía Nam rung lắc, chuỗi cung ứng toàn khu vực trao đảo. Mọi thứ kết nối với nhau, rất chặt, giống hiệu ứng domino, đẩy một quân, cả bàn rung. Đó là lý do giới chiến lược ngày càng xem Đông Á như một hệ sinh thái an ninh liền mạch. Không còn là các điểm nóng tách biệt nữa, mà là một bàn cờ lớn, rất lớn, và rất dễ phát sinh hiệu ứng dây chuyền. Hệ quả thứ ba, China sẽ phải tính nhiều biến số hơn ngày trước, bài toán có thể khá trực diện. Phản ứng của Mỹ là gì? Hết. Nhưng bây giờ, không đơn giản nữa. Phải tính Mỹ, phải tính Nhật, phải tính Philippines, phải tính các mạng lưới chia sẻ dữ liệu, phải tính chuỗi phản ứng khu vực. Mỗi biến số mới làm bài toán khó thêm. Và trong chiến lược, càng nhiều biến số, càng khó ra quyết định. Bởi vì rủi ro tăng theo cấp số nhân. Một nước cờ sai có thể kéo theo chuỗi phản ứng không kiểm soát nổi. Đó là điều mọi cường quốc đều sợ. Không phải chỉ sợ đối thủ mạnh, mà sợ môi trường trở nên khó đoán. Hệ quả thứ tư, và có lẽ là lớn nhất, cạnh tranh quyền lực ở châu Á có thể đang rời khỏi mô hình hai cực để bước vào mô hình đa tầng. Đây mới là phần hack não. Trước đây, tư duy khá dễ. Hai cực, hai phe.
hai ông lớn, nhưng mô hình mới có thể giống mạng nhện hơn. Chằng chịt, đa lớp, đa trung tâm, nhiều tầng quyền lực đan vào nhau. Có quốc gia mạnh quân sự, có quốc gia mạnh tài chính, có quốc gia mạnh logistics, có quốc gia mạnh kết nối. Và đây là điểm cực kỳ quan trọng. Trong mô hình mới, người quyết định bàn cờ chưa chắc là người mạnh nhất, mà có thể là người kết nối giỏi nhất. Đọc tới đây, anh em có thấy ai hiện lên không? Đúng, Japan. Có thể đó chính là nước cờ Tokyo đang nhắm tới. Không nhất thiết phải trở thành bá chủ quân sự, nhưng trở thành nút kết nối không thể thiếu. Nghe nhẹ nhàng, nhưng cực kỳ quyền lực. Bởi khi mọi luồng thông tin, hậu cần, hợp tác, phối hợp đều đi qua bạn, bạn tự nhiên trở thành một trụ cột. Không cần gào to, không cần đập bàn, quyền lực vẫn nằm đó, im lặng, nhưng nặng. Và đây mới là câu hỏi lớn nhất. Có lẽ câu hỏi của châu Á trong 20 năm tới sẽ không còn là China sẽ mạnh tới đâu, mà là Japan sẽ chọn trở thành quốc gia như thế nào. Đó mới là câu hỏi làm nhiều chiến lược gia đau đầu. Bởi vì khi một cường quốc im lặng suốt hàng chục năm bắt đầu đổi vai, toàn bộ cán cân xung quanh cũng đổi theo. Và đôi khi, những cuộc cạnh tranh lớn nhất không được quyết định bởi kẻ mạnh nhất, mà bởi kẻ hiểu cách nối lợi ích của nhiều phe lại với nhau nhất. Nói kiểu vỉa hè cho gọn, không phải thằng to nhất luôn thắng. Đôi khi, thằng kéo được cả đám về cùng phe mới là thằng đáng gờm nhất. Và có những dấu hiệu cho thấy Japan đang học cách chơi đúng bài đó. Chậm, chắc, lạnh, rất lạnh. Câu chuyện này vì thế không đơn thuần là Nhật chống Trung Quốc, không đơn thuần là Mỹ dựng liên minh, cũng không chỉ là vài cuộc tập trận, không, sâu hơn nhiều. Đây có thể là khoảnh khắc châu Á đang tái cấu trúc quyền lực. Âm thầm, không tiếng súng, nhưng rung chuyển. Và lịch sử thường rất kỳ lạ. Khi đa số người dân bắt đầu nhận ra bàn cờ đã đổi, thì thật ra bàn cờ đã đổi từ lâu rồi.